Hi guys, tôi là Peter and welcome to Valbet cùng Peter. You know I'm from England. Oh, of course. Yeah, so this week we're going to cook a very traditional English dish, shepherd's pie. Nói là bánh nhưng thực sự các bạn không cần phải nhồi bột đâu ạ. Món shepherd pie này thì gồm có mít sốt ở bên dưới, khoai tây nghiền ở bên trên và được nướng trong lò đến khi phần khoai tây bên trên được nướng giòn. Nghe hấp dẫn phải không ạ? Món ăn này thực sự là món ăn ưa thích của các con mình trong mùa đông. Vị béo bùi của khoai tây nghiền hòa quyện với vị thơm ngọt của thịt cừu xay làm cho mình cảm giác thực sự là home sweet home đấy ạ. Nào chúng ta cùng vào bếp nhé! Khoai tây vàng 750g, bơ nhạt 40g, sữa tươi không đường 150ml, thịt cừu xay 500g hoặc bạn có thể thay thế bằng thịt bò xay, một củ hành tây vừa thái hạt lựu, 2 nhánh cần tây to thái hạt lựu, một củ cà rốt thái hạt lựu to, 150g hạt đậu Hà Lan, 3 tép tỏi băm nhỏ, 2 thìa canh cà chua paste, 500ml nước dùng bò hoặc nước dùng gà, 2 thìa canh Worcestershire sauce hoặc không có cũng không sao, rosemary hoặc là cây hương thảo 2 thìa cà phê, lá thyme hay còn gọi là cỏ xạ hương 2 thìa cà phê. Bật lò nướng 2 lửa ở nhiệt 375 độ F hoặc 190 độ C. Đun nồi nước với một chút muối ở lửa to cho đến khi sôi. Cho khoai tây vào luộc trong khoảng 20 phút. Trong khoảng thời gian chờ khoai tây chín, bạn nấu sốt thịt cừu luôn nhé. Đun nóng chảo trong khoảng 1 phút, không cho dầu ở lửa to. Cho thịt cừu vào chảo và ràn đều. Để trong khoảng 3 đến 4 phút làm cho thịt vàng đều và sau đó vặn lửa trung bình. Có một điều chắc chắn là thịt cừu của bạn phải khô. Nếu chưa khô thì trước khi cho vào chảo phải dùng paper towel để thấm cho khô. Khi bạn làm cho thịt vàng đều thì mùi vị của thịt sẽ thơm và ngon hơn rất nhiều. Chở đều từng miếng thịt và chắc chắn là phía dưới miếng thịt nâu vàng và miếng thịt trở nên rắn hơn. Sau đó dùng thìa đảo đều, vừa đảo vừa làm vỡ miếng thịt ra để cho miếng thịt không còn dính vào nhau. Nếu có quá nhiều mỡ trong chảo thì bạn chắt bớt mỡ ra bát nhé. Sau đó cho thịt vừa xào ra một cái bát khác. You can cook this dish with lamb or beef. When you cook it with lamb, it's called shepherd's pie, and when you cook it with beef, it's called cottage pie. Bắc chảo vừa xào thịt lên bếp ở nhiệt độ vừa. Cho hành tây, cần tây vào xào trong khoảng 2 đến 3 phút. Nếu cảm thấy không đủ mỡ còn lại trong chảo, bạn có thể cho thêm một thìa cà phê mỡ bạn vừa chắt ra vào. Sau đó bạn cho cà rốt, tỏi vào đảo đều và xào thêm khoảng vài phút nữa. Tiếp theo, bạn cho cà chua paste vào trộn đều cho các nguyên liệu hòa lẫn vào nhau. Đổ bát thịt cừu đã xào lúc trước vào chảo và đảo đều. Sau đó cho nước dùng bò vào. Cho một nửa thìa cà phê muối, rosemary, thyme và xay một ít hạt tiêu vào đảo đều. Cho Worcestershire sauce vào và đun trong khoảng vài phút để cho tất cả mùi vị được hòa lẫn vào nhau. Bây giờ bạn cần sốt của mình được sánh hơn. Bạn rắc khoảng 1,5 thìa cà phê bột mì đều trên bề mặt chảo. Sau đó dùng thìa đảo đều để cho bột không bị vón cục. Nếm sốt để chắc chắn món ăn vừa vặn. Nếu hơi nhạt thì cho thêm một chút muối.
Smells really good. Tiếp tục đun trên bếp ở lửa vừa trong khoảng 10 đến 15 phút nữa. Sau đó cho hạt đậu Hà Lan vào đảo đều và cho ra luôn, vì nếu đun lâu hạt đậu sẽ không còn màu xanh đẹp nữa. Tắt hết nước luộc khoai và mở vung để nguội bớt trong khoảng 2 đến 3 phút. Dùng cây nghiền khoai, nghiền nhuyễn khoai và sau đó cho bơ vào đảo đều. Bạn cần cho nhiều bơ hơn khoai tây nghiền bình thường, vì khi nướng sẽ làm cho khoai tây được giòn hơn. Sau đó cho sữa ít một vào và ngoáy đều. Bạn không cần cho hết lượng sữa trong công thức, chỉ cần cho vừa đủ để khoai tây mềm mịn là được. Đừng để quá ướt nhé. You need a medium baking dish about 10 centimeters deep. Cho sốt thịt cừu ra khay nướng và rải đều trên khay. Lưu ý là lượng sốt chỉ chiếm khoảng 2/3 khay nướng. Sau đó cho từng thìa khoai tây nghiền lên trên, phủ kín sốt. Và dàn đều khoai tây trên khắp bề mặt của khay nướng. Dùng dĩa dàn đều khoai tây trên bề mặt để chắc chắn là khoai tây phủ kín tất cả các góc của khay nướng. Và lại dùng dĩa kẻ ngang dọc làm nên các gờ rãnh để khi nướng xong thì khoai sẽ giòn hơn. Thật đấy! Cho khay vào lò và nướng trong khoảng 20 đến 25 phút, đến khi mặt trên cùng của khoai tây nâu vàng và giòn. Oh wow! Shepherd's pie. Look at this! Các bạn có thể nhìn thấy là khoai tây bên trên thì rất là giòn. Crispy on top. Yes, it is. Beautiful. Trông giống như là birthday cake vậy. Okay, Let's taste. take in. So good. Thật sự là rất ngon ạ. Traditional shepherd's pie. Nếu bạn muốn theo dõi thêm nhiều công thức nấu ăn như thế này, hãy ấn nút subscribe và like video. Hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau. Too good not to eat.